Hôm nay cô sẽ hướng dẫn cho các con bài học vần 93, vần oan, tiết 1. Vần oan có âm O đứng trước, âm A đứng giữa, âm N đứng cuối. Các con đọc theo cô. O, A, N, oan. O, A, N, oan. O, A, N, oan. Muốn có tiếng khoan, ta sẽ ghép âm khờ đứng trước, vần oan đứng sau. Khờ oan khoan, khờ oan khoan, khờ oan khoan. Đây là hình ảnh giàn khoan. Giàn khoan được đặt giữa biển để khai thác dầu hỏa. Cô hướng dẫn con đọc lại. O A N oan, khờ oan khoan. Giàn khoan. O A N oan, khờ oan khoan. Giàn khoan. Vần oan có âm O đứng trước, âm Á đứng giữa, âm N đứng cuối. O A N oan. O A N oan. O A N oan. Muốn có tiếng xoan, ta ghép âm sờ đứng trước, vần oan đứng sau. Sờ oan xoan, sờ oan xoan, sờ oan xoan. Đây là hình ảnh mái tóc xoan. Cô hướng dẫn con đọc lại nè. O A N oan, sờ oan xoan, tóc xoan. O A N oan, sờ oan xoan, tóc xoan. Bây giờ chúng ta sẽ đọc lại cả hai vần. O A N oan, khờ oan khoan, giàn khoan. O A N oan, sờ oan xoan, tóc xoan. Hai vần oan và vần oan giống nhau, đều có âm O đứng trước, âm N đứng cuối. Khác nhau, vần oan thì có âm A đứng giữa, vần oan thì có âm Á đứng giữa. Các con sẽ nghỉ giải lao trong vòng 3 phút. Vần oan và vần oan sẽ có các từ: phiếu bé ngoan, học toán, khỏe khoắn, xoắn thần. Đây là hình ảnh phiếu bé ngoan. Khi các con đã học ở trường mẫu giáo thi ngoan thì được các cô khen và có phiếu bé ngoan. Đây là những sợi dây thần được xoắn kết lại với nhau nên gọi là xoắn thần. Phiếu bé ngoan là phiếu khen những bé biết vâng lời ông bà, bố cha mẹ, thầy cô và lễ phép với mọi người. Tiếng ngoan có vần oan. Hôm nay con đang học. Cô hướng dẫn con đánh vần. Ngờ oan ngoan, phiếu bé ngoan. Chúng ta có từ học toán. Học toán, trong giờ học toán thì các con phải luôn luôn chăm chú nghe giảng, học tập sẽ tốt. Tính toán có vần oan, hôm nay con đã học. Tờ oan toan, sắc toán, học toán. Từ khỏe khoắn, tính khoắn có vần oan, hôm nay con đã học. Cô hướng dẫn con đánh vần. Cờ oan khoăn, sắc khoắn, khỏe khoắn. Từ xoắn thần, tiếng xoắn có vần oanh, hôm nay con đã học. Sờ oanh xoăn, sắc xoắn, xoắn thần. Tiết học và tiết 1 của con đến đây là hết. Cô chào tất cả các con.